Ra được rồi. Cảm ơn. Quá trời các bạn ơi. Đây tới chợ nông sản nữa bạn. Còn bên đây là chợ chim nữa bạn. Đây giống con chim nhỏ nhỏ đâu bạn. Chim gì lạ luôn. Sáo đâu bạn. Này là con sáo. Vịt trời nữa bạn. Ồ, con này bự cho bá luôn nha. Này là vịt nước nữa các bạn, chứ không phải vịt thường rồi đâu nha bạn. Ồ, quá trời luôn. Con này con gì lạ lắm bạn ơi. Con này cũng quẹt nè. Rồi, cái chim cà màu nữa bạn. Này là vịt trời hả chú? Này là vịt trời hay vịt thuần chứ? Vịt trời nữa bạn. Dạ hả? Không coi chút rồi. Thấy lạ coi.
Quá trời luôn bạn ơi. Ồ, quá trời luôn rồi. Ra được rồi. Cảm ơn. Quá trời luôn bạn ơi. Rồi, giờ chóc nữa ra. Gà nữa bạn. Ủa ba ba. Gắn nè bạn. Cấp 3 nữa kìa bạn. Rồi chuột nữa bạn ơi. Đó bạn. Trắng rồi các bạn. Gà bạn ơi. Thôi gà nữa các bạn. Rồi bên đây nữa các bạn ơi, quá trời luôn mà. Quá trời gà luôn mà, đi chim luôn mà. Thôi chuột độc nữa mà. Dạ, quá trời. Gà trống đá đây nữa bạn, quá trời.